Đàm Tùng Vận cùng Hứa Khải đi du lịch ngoài biển, những hoạt động của họ trong chuyến đi chơi đã được ghi lại và làm cộng đồng mạng bàn tán xôn xao. Chuyến du lịch ngoài biển của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải bắt đầu như một chuyến đi rất bình thường giữa mùa hè đầy nắng, không ai nghĩ rằng chỉ vài hình ảnh được ghi lại từ xa lại có thể khiến cộng đồng mạng bàn tán suốt nhiều ngày liên tiếp. Thế nhưng ngay từ khoảnh khắc đầu tiên hai người xuất hiện tại sân bay với trang phục đơn giản nhưng vô cùng nổi bật, bầu không khí trên mạng xã hội đã bắt đầu nóng lên. Những bức ảnh chụp từ phía sau cho thấy cả hai cùng kéo vali đi cạnh nhau, không quá gần nhưng cũng không hề xa cách. Chỉ riêng khung cảnh ấy thôi cũng đủ khiến rất nhiều fan cảm thấy rung động. Khi đến vùng biển nổi tiếng nơi họ nghỉ dưỡng, thời tiết hôm đó vô cùng đẹp. Bầu trời xanh kéo dài đến tận đường chân trời, mặt biển lấp lánh dưới ánh nắng buổi chiều tạo nên khung cảnh giống như một bộ phim điện ảnh lãng mạn. Những hình ảnh đầu tiên được ghi lại cho thấy Đàm Tùng Vận mặc chiếc váy trắng dài nhẹ nhàng bay theo gió biển, còn Hứa Khải mặc áo sơ mi sáng màu kết hợp quần dài đơn giản. Không cần trang phục quá cầu kỳ, họ vẫn trở thành tâm điểm giữa bãi biển đông người. Nhiều người có mặt hôm đó kể rằng điều khiến họ chú ý không phải vì hai người là nghệ sĩ nổi tiếng, mà là bầu không khí rất tự nhiên giữa họ. Đàm Tùng Vận nhiều lần bật cười khi nói chuyện, còn Hứa Khải lại thường đứng yên lắng nghe với ánh mắt dịu dàng hơn bình thường. Có khoảnh khắc gió biển thổi mạnh khiến tóc cô bị rối, anh gần như theo phản xạ quay sang nhìn cô trong vài giây trước khi cả hai cùng bật cười rất nhẹ. Chính những hành động nhỏ như vậy lại khiến cộng đồng mạng cảm thấy mọi thứ trở nên thật hơn rất nhiều. Trong ngày đầu tiên của chuyến đi, cả hai cùng tham gia hoạt động đi dạo dọc bờ biển vào buổi chiều muộn. Ánh hoàng hôn trải dài trên mặt nước khiến khung cảnh trở nên vô cùng lãng mạn. Những đoạn video được quay từ xa cho thấy hai người bước đi rất chậm, đôi lúc dừng lại nhìn về phía biển như đang trò chuyện điều gì đó rất riêng tư. Điều khiến fan chú ý nhất là khoảng cách giữa họ luôn rất gần. Không cần cố ý thể hiện sự thân mật nhưng cách họ vô thức bước cùng nhịp lại tạo ra cảm giác cực kỳ ăn ý. Một đoạn clip ngắn lan truyền mạnh trên mạng ghi lại khoảnh khắc Đàm Tùng Vận cúi xuống nhặt vỏ sò bên bờ biển. Khi cô quay lại, Hứa Khải đứng phía sau nhìn cô với ánh mắt rất yên lặng. Chỉ vài giây ngắn ngủi thôi nhưng đoạn video ấy đã khiến hàng nghìn bình luận xuất hiện liên tục. Có người nói ánh mắt ấy giống như một cảnh quay trong phim tình cảm, cũng có người cho rằng đôi khi những khoảnh khắc tự nhiên lại dễ khiến người ta rung động hơn bất kỳ kịch bản nào. Ngày tiếp theo, cả hai tham gia hoạt động đi thuyền trên biển. Bầu trời hôm đó trong xanh đến mức gần như không có một gợn mây. Khi chiếc thuyền rời bến, rất nhiều du khách xung quanh đã nhận ra hai người và bắt đầu chụp ảnh. Đàm Tùng Vận đứng ở phía trước bong thuyền, mái tóc bị gió thổi tung lên liên tục khiến cô bật cười không ngừng. Hứa Khải đứng phía sau, nhiều lần đưa tay ra như muốn giúp cô giữ thăng bằng khi thuyền rung nhẹ theo sóng biển. Những hình ảnh ấy nhanh chóng được lan truyền khắp các trang mạng với tốc độ đáng kinh ngạc. Điều đặc biệt là càng nhiều hình ảnh xuất hiện, cộng đồng mạng càng cảm thấy sự kết nối giữa hai người rất tự nhiên, không có cảm giác cố tình tạo ra tương tác trước ống kính. Tất cả giống như những phản ứng rất thật của hai con người đang tận hưởng chuyến đi cùng nhau. Có lúc họ cùng ngồi uống nước dưới bóng dù trắng bên bờ biển, có lúc cùng nhìn điện thoại rồi bật cười, cũng có lúc chỉ im lặng ngắm biển rất lâu. Chính sự bình yên ấy lại khiến người xem cảm nhận được một loại cảm xúc rất dịu dàng. Buổi tối của chuyến đi mới thực sự trở thành chủ đề nóng nhất trên mạng xã hội. Một số du khách tình cờ bắt gặp Đàm Tùng Vận và Hứa Khải dùng bữa tối tại một nhà hàng ven biển nổi tiếng. Ánh đèn vàng dịu nhẹ phản chiếu lên mặt biển tạo nên khung cảnh đẹp như phim điện ảnh. Những hình ảnh được chụp từ xa cho thấy hai người ngồi đối diện nhau rất thoải mái. Đàm Tùng Vận nhiều lần cúi đầu cười, còn Hứa Khải thì chăm chú lắng nghe cô nói chuyện. Có khoảnh khắc anh nghiêng người rất nhẹ để nghe rõ hơn vì tiếng sóng biển quá lớn. Hành động ấy lập tức khiến fan phát sốt vì quá giống cảnh trong phim tình cảm. Sau bữa tối, cả hai tiếp tục đi dạo trên bãi biển lúc đêm muộn. Đây cũng là phần khiến cộng đồng mạng bàn tán nhiều nhất. Ánh trăng phản chiếu trên mặt biển tạo thành những vệt sáng lung linh kéo dài vô tận. Trong đoạn video ngắn được lan truyền, hai người đi cạnh nhau rất chậm, không ai nói gì quá nhiều, chỉ có tiếng sóng biển vang lên đều đều. Nhưng chính sự im lặng ấy lại khiến khung cảnh trở nên đặc biệt hơn. Có người nói rằng chỉ cần nhìn bóng lưng của họ đi cạnh nhau thôi cũng đủ khiến trái tim rung động. Nhiều fan sau đó phân tích rất kỹ ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể của cả hai trong chuyến đi. Họ nhận ra rằng mỗi khi Đàm Tùng Vận quay sang nói chuyện, ánh mắt của Hứa Khải thường dịu đi rất rõ. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận khi đứng cạnh anh cũng mang cảm giác thoải mái và tự nhiên hơn thường ngày, không còn vẻ căng thẳng của các sự kiện lớn hay áp lực từ ống kính truyền thông. Cô trông giống một cô gái bình thường đang tận hưởng chuyến du lịch mùa hè cùng người mình tin tưởng. Điều khiến chuyến đi này đặc biệt hơn cả là cảm giác chân thật mà nó mang lại. Người ta đã quá quen với những hình ảnh được sắp đặt hoàn hảo trong giới giải trí, nên khi nhìn thấy những khoảnh khắc đời thường của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, cộng đồng mạng gần như ngay lập tức bị cuốn vào cảm xúc ấy. Có người thức cả đêm chỉ để xem thêm những đoạn video mới được đăng tải, có người lưu lại từng bức ảnh vì cảm thấy quá đẹp.
Cũng có người nói rằng chỉ cần nhìn hai người đứng cạnh biển thôi đã đủ khiến họ cảm thấy mùa hè năm ấy trở nên đặc biệt hơn rất nhiều. Nhiều năm sau, khi fan vô tình xem lại những hình ảnh từ chuyến đi biển ấy, cảm xúc vẫn còn nguyên vẹn, họ vẫn nhớ ánh hoàng hôn hôm đó, nhớ tiếng sóng biển trong những đoạn video rung nhẹ và nhớ khoảnh khắc hai người cùng bước đi giữa bãi biển dài đầy gió. Có những ký ức dù không quá ồn ào nhưng lại ở lại rất lâu trong lòng người xem. Và chuyến đi của Đàm Tùng Vận cùng Hứa Khải ngoài biển năm ấy có lẽ chính là một ký ức như vậy. Sáng ngày thứ 3 của chuyến đi biển, bầu không khí xung quanh khu nghỉ dưỡng nơi Đàm Tùng Vận và Hứa Khải lưu trú trở nên nhộn nhịp hơn hẳn. Rất nhiều du khách đã nhận ra hai người từ những ngày trước nên ai cũng hy vọng có thể vô tình bắt gặp thêm vài khoảnh khắc đời thường của họ. Và đúng như cộng đồng mạng mong chờ, những hình ảnh mới tiếp tục xuất hiện rồi lan truyền với tốc độ chóng mặt. Buổi sáng hôm đó, cả hai cùng đi ăn sáng tại một quán nhỏ nằm gần bãi biển. Không gian của quán rất giản dị, bàn ghế gỗ đặt sát mép biển để khách có thể vừa dùng bữa vừa nghe tiếng sóng vỗ. Khi Đàm Tùng Vận bước vào, cô gần như ngay lập tức bị thu hút bởi khung cảnh trước mặt. Gió biển thổi nhẹ làm mái tóc cô bay lòa xòa trước gương mặt, còn ánh nắng buổi sáng phản chiếu trên đôi mắt khiến cô trông dịu dàng hơn bình thường rất nhiều. Hứa Khải đi phía sau, ánh mắt nhiều lần vô thức hướng về phía cô như để chắc chắn rằng cô vẫn đang tận hưởng chuyến đi một cách thoải mái nhất. Một đoạn clip được đăng tải sau đó cho thấy khoảnh khắc Đàm Tùng Vận chăm chú nhìn thực đơn khá lâu rồi quay sang hỏi ý kiến Hứa Khải. Anh không trả lời ngay mà chỉ cười rất nhẹ, sau đó nghiêng đầu nói điều gì đó khiến cô bật cười thành tiếng. Chính nụ cười ấy đã trở thành chủ đề bàn luận khắp mạng xã hội suốt cả ngày hôm đó. Nhiều fan nói rằng họ hiếm khi thấy Đàm Tùng Vận cười thoải mái đến như vậy trong những khoảnh khắc đời thường, không còn khoảng cách với máy quay hay sự căng thẳng của các sự kiện lớn. Cô lúc ấy giống như một cô gái bình thường đang tận hưởng kỳ nghỉ mùa hè đẹp nhất của mình. Sau bữa sáng, cả hai tiếp tục tham gia hoạt động chèo thuyền kayak ngoài biển. Đây là phần khiến cộng đồng mạng dậy sóng mạnh nhất vì hàng loạt hình ảnh ghi lại khoảnh khắc hai người phối hợp cùng nhau giữa làn nước xanh trong. Ban đầu, Đàm Tùng Vận có vẻ hơi lúng túng khi điều khiển mái chèo, khiến chiếc thuyền nghiêng nhẹ vài lần. Hứa Khải ngồi phía sau liên tục hướng dẫn cô rất kiên nhẫn. Có lúc anh bật cười khi thấy cô cố gắng chèo quá mạnh làm nước bắn tung tóe khắp nơi. Tiếng cười của cả hai vang lên giữa mặt biển rộng lớn tạo nên khung cảnh vừa vui vẻ vừa đầy sức sống. Điều khiến fan chú ý nhất chính là ánh mắt của Hứa Khải trong suốt hoạt động ấy. Mỗi lần Đàm Tùng Vận quay lại nói chuyện, anh đều nhìn cô rất tập trung. Không phải kiểu ánh mắt quá mãnh liệt như trong phim tình cảm, mà là ánh nhìn rất dịu dàng và kiên nhẫn. Có những khoảnh khắc anh không nói gì nhiều, chỉ im lặng nghe cô kể chuyện rồi khẽ mỉm cười. Nhưng chính sự im lặng ấy lại khiến rất nhiều người cảm nhận được sự quan tâm đặc biệt giữa hai người. Buổi chiều hôm đó, cả hai cùng tham gia hoạt động lặn biển gần bờ. Những bức ảnh được chụp từ xa cho thấy Đàm Tùng Vận khá thích thú khi lần đầu nhìn thấy những đàn cá nhỏ bơi quanh mình. Sau khi trở lại mặt nước, cô liên tục kể điều gì đó với vẻ mặt vô cùng hào hứng. Hứa Khải đứng bên cạnh lắng nghe rất chăm chú, đôi lúc còn cúi đầu bật cười vì biểu cảm đáng yêu của cô. Chính sự tự nhiên trong cách họ trò chuyện đã khiến rất nhiều người cảm thấy đây không còn là hình ảnh của hai nghệ sĩ nổi tiếng nữa, mà giống như hai người trẻ đang thật sự tận hưởng khoảng thời gian hạnh phúc bên nhau. Khi hoàng hôn bắt đầu buông xuống, bãi biển dần chuyển sang màu cam đỏ rực rỡ. Đây cũng là lúc xuất hiện những bức ảnh nổi tiếng nhất của chuyến đi. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận đứng quay lưng về phía mặt trời lặn, mái tóc bị gió biển thổi tung lên rất đẹp. Hứa Khải đứng cách cô không xa, ánh mắt hướng về phía cô trong vài giây trước khi nhìn ra biển. Chỉ là một khoảnh khắc vô cùng bình thường nhưng lại khiến cộng đồng mạng gần như phát sốt. Nhiều người nói rằng bức ảnh ấy đẹp đến mức giống poster của một bộ phim điện ảnh nổi tiếng. Buổi tối cuối cùng của chuyến đi mới thực sự khiến cảm xúc của fan bùng nổ mạnh mẽ nhất. Một nhóm du khách tình cờ nhìn thấy hai người ngồi bên bờ biển khá muộn. Không có quá nhiều ánh sáng ngoài vài chiếc đèn vàng từ xa phản chiếu xuống mặt nước. Hai người ngồi rất gần nhau, trước mặt là biển đêm rộng lớn với tiếng sóng vang lên liên tục. Không ai biết họ đã nói gì, nhưng những hình ảnh mờ được chụp từ xa lại mang đến cảm giác vô cùng yên bình. Giữa thế giới giải trí luôn ồn ào và náo nhiệt, khoảnh khắc ấy giống như một khoảng lặng hiếm hoi khiến rất nhiều người xúc động. Sau khi những hình ảnh cuối cùng được đăng tải, mạng xã hội gần như ngập tràn các bài viết về chuyến đi biển của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Có người phân tích từng ánh mắt, từng cử chỉ nhỏ giữa hai người. Có người lại nói rằng điều khiến họ rung động không phải là chuyện tình cảm thật hay giả, mà là cảm giác bình yên mà cả hai mang lại khi đứng cạnh nhau. Giống như giữa mùa hè nóng bức ấy, họ đã vô tình tạo ra một câu chuyện dịu dàng khiến rất nhiều trái tim cùng rung động. Nhiều năm sau, khi nhìn lại những đoạn video rung nhẹ vì gió biển hôm đó, fan vẫn còn nhớ rất rõ cảm giác của mình. Họ nhớ tiếng cười của Đàm Tùng Vận giữa mặt biển xanh, nhớ ánh mắt yên lặng của Hứa Khải khi đứng cạnh cô và nhớ cả khung cảnh hoàng hôn nhuộm vàng, bãi biển rộng lớn. Có những chuyến đi rồi sẽ bị lãng quên theo thời gian, nhưng chuyến đi mùa hè ấy của hai người lại giống như một thước phim thanh xuân đẹp đẽ mà càng nhìn lại, người ta càng cảm thấy dịu lòng hơn.